Alo Hiền à? Em nhà không, em ra sửa hộ anh cái máy phát cỏ với. Không biết làm sao đang phát cũng không nổ nữa. Ra luôn anh với nhá. Em sửa anh cái máy với. Đã chạy thì hỏng anh. Máy anh đang phát cỏ, nhưng nó phát không bật nổ, không nổ nữa. Em chỉ cho anh xem làm sao. Đi kiểm tra hộ anh nhá, để anh đi ra lấy củi nhá. Vâng vâng.
xong máy rồi em ơi. Vâng, em sửa xong rồi đấy, em kiểm tra xem. Thế để anh xem nhá. Của anh hết bao tiền em ơi? Của anh hết 50 anh ạ. Thế tí nữa anh quay qua nhà anh trả tiền nhá. Vâng, tí em qua nhá. Em đi về đấy. Anh cảm ơn nhá.